Vâng, xin kính chào các anh chị đã đến thăm chương trình của Tôi Hoa Lư. Kính chúc các anh các chị một chuyến thăm quan vui vẻ, tràn đầy bổ ích. Thưa các anh các chị, cách ngày nay hơn 1000 năm thì nơi đây chính là trung tâm kinh tế, văn hóa, chính trị của một nước đại cổ Việt. Và kinh đô Hoa Lư trường tồn 42 năm, từ năm 968 đến năm 1010 và đã trải qua ba triều đại. Triều đại thứ nhất là triều đại nhà Đinh, trị vì 12 năm. Triều đại thứ hai là triều đại Tiền Lê, trị vì 29 năm và buổi đầu khởi nghiệp của nhà Lý. Ngay sau Ladies and gentlemen, more than 1,000 years ago, this place was the economic, cultural, and political center of Đại Việt country, and the Hoa capital existed for 42 years, from 968 to 1010. Is when the ruled raised dynasty. The first were the Ding dynasty, reigning for 12 years. The second was the early Lê dynasty, reigning for 29 years. And lastly, that were the beginning of the Lý dynasty. khi vua Lý Công Uẩn lên ngôi thì ngài có nhận thấy rằng vùng đất kinh đô Hoa Lư đã không còn đủ điều kiện để phát triển kinh tế đất nước thời mình nữa. Chính vì vậy nên vua Lý Công Uẩn đã quyết định rời đô từ kinh đô Hoa Lư về Đại La, tức Hà Nội ngày nay. Và sau khi vua Lý Công Uẩn quyết định rời đô thì ngài đã cho xây dựng một ngôi đền duy nhất để thờ hai vị anh hùng của dân tộc, đó chính là vua Đinh Tiên Hoàng và vua Lê Đại Hành. Immediately after Emperor Lý Công Uẩn came to the throne, he realized that the land of Hoa Lư did not have enough condition to develop the country economy in peacetime. So the emperor moved the capital from Hoa Lư to Đại La, Hanoi nowadays. After this decision, he ordered the construction of the temple to worship to national heroes, Emperor Đinh Tiên Hoàng and Emperor Lê Đại Hành. Nhưng trải qua thăng trầm của thời gian, chính vì vậy nên ngôi đền được xây dựng từ thời vua Lý Công Uẩn cho đến ngày hôm nay đã không còn nữa, mà hai ngôi đền hôm nay các anh các chị về dừng chân tham quan chiêm bái đã được xây dựng lại vào thế kỷ thứ 17 và trường tồn cho đến ngày hôm nay đã được hơn 400 năm. However, through the ups and downs of time, the temple built during the reign of Emperor Lý Công Uẩn no longer exists today. The two temples that you have come to visit and worship today were reconstructed in the 17th century and have stood for over 400 years. Kiến trúc nội tự của đền thờ thì đền thờ Đức vua Đinh Tiên Hoàng gồm có 3 tòa. Tòa thứ nhất đó chính là tòa Bái Đường, nơi thờ công đồng. Tòa thứ hai là tòa Thiêu Hương, nơi đặt ban thờ của các quan văn, quan võ dưới triều nhà Đinh. Và cho đến tòa thứ ba là nơi đông nghiêm nhất trong đền, nơi bài trí thờ tượng Đức vua Đinh Tiên Hoàng và 3 vị hoàng tử. About the internal architecture of the temple of Emperor Đinh Tiên Hoàng consists of 3 halls. The first hall is the Bái Đường Hall, where the worships of Công Đồng. The second hall is the Thiêu Hương Hall, the place where the altar of the civil and military officials under the Ding dynasty. The third hall is the most solemn place in the temple, the place to worship
Emperor Đinh Tiên Hoàng and his three princes. Về thân thế sự nghiệp của Đức vua Đinh Tiên Hoàng, thì vua Đinh Tiên Hoàng tên Húy là Đinh Bộ Lĩnh, sinh năm 924, quê ở xã Gia Phương, huyện Gia Viễn, tỉnh Ninh Bình. Cha là ông Đinh Công Trứ, thứ sử Hoan Châu, nay là Nghệ An, còn mẹ là bà Đàm Thị. Regarding the life and career of Emperor Đinh Tiên Hoàng, his birth name was Đinh Bộ Lĩnh in 924 of Gia Phương Commune, Gia Viễn District, Ninh Bình Province. His father was Mr. Đinh Công Trứ, the province governor of Hoan Châu, Nghệ An Province nowadays, and his mother was Miss Đàm Thị. Cha mất sớm thì Đinh Bộ Lĩnh đã cùng mẹ của mình về nương nhờ người chú ruột, đó chính là ông Đinh Thúc Dự. Và hàng ngày thì Đinh Bộ Lĩnh có đi chăn trâu, cắt cỏ cho chú và thường cùng bọn trẻ trong làng tập trận cờ lau, cùng bàn nhau lấy đá cuội để làm vũ khí, lấy trâu làm ngựa chiến và lấy những bông lau để làm cờ. Nhưng cho đến năm 944, sau khi Ngô Quyền băng, lúc này loạn các thứ nổi lên khắp nơi, sử còn gọi là loạn 12 sư quân đấy ạ. Due to his father early death, Đinh Bộ Lĩnh and his mother returned to rely on his uncle. Thus, a Miss Đinh Thúc Dự. Every day, Đinh Bộ Lĩnh went to his buffalo, cut the grass for his uncle, and often practiced this last battle with the children in the village. Their purpose says repent buffalo as were horses and reached as fast to first the battle. However, in 944, after Ngô Quyền rebellion, a series of uprising circulated throughout the country, historically named the Anarchy of the 12 Warlords.